Ác quỷ. Chúng là hiện thân trần trụi nhất của mọi tai ương giáng xuống trên thế gian. Những thực thể phi lý, đen tối, chưa từng có ai đủ sức ngăn cản. Chúng lừa con người bằng muôn vàn mánh khóe, rồi tàn nhẫn rút đi linh hồn họ, biến họ thành những con rối sống vô tri. Trong mắt những sinh vật coi con người chỉ là công cụ biết vâng lời, linh hồn nhuốm tội chỉ là phế phẩm, bẩn thỉu và rẻ rúng. Kẻ cướp đoạt và kẻ bị cướp đoạt, chéo ngoe thay, lại được tồn tại cùng nhau một cách bình đẳng trong thế giới này. Và như thế, câu chuyện của chúng ta bắt đầu. Câu chuyện về một cô gái đã bị ác quỷ cướp đoạt đi tất cả, để rồi bất chấp mọi thứ, cô đứng dậy, tự mình giành lại tất cả những gì đáng ra phải thuộc về cô. Trong màn đêm không có ánh trăng, giữa một quán rượu ồn ào của thành phố ngầm, có một cô gái đang ngồi lặng im bên khung cửa sổ, ánh mắt trôi vào màn đêm vô tận. Ê, mày nghe gì chưa? Con ác ma săn bảo vật tội lỗi xuất hiện ở thành phố này rồi đấy. Ai đặt cái tên mà dài dòng quá vậy? Ác ma săn bảo vật tội lỗi là sao? Nghe nói đó là một ả ác nữ, không từ thủ đoạn, giết cả đồng đội để cướp lấy bảo vật tội lỗi. Kìa, giấy truy nã của ả đó, 1 triệu vàng. Giá đó thì tốt nhất là đừng có dính vào, mạng người đấy. Diabel Star vẫn ngồi lặng im. Cô đến nơi này vì nghe tin có một bảo vật tội lỗi ẩn đâu đó quanh thành phố. 2 ngày trôi qua rồi, vẫn không một manh mối. Cô thở dài, dốc cạn ly bia rẻ tiền trong tay. Hơi men khiến đầu óc chao đảo nhẹ. Cô nhắm mắt, để những mảnh ký ức xa xăm ùa về. Những ngày bình yên mà cô sẵn sàng đánh đổi tất cả để được sống lại một lần nữa. Ngày xưa, có một khu rừng thần bí mang tên khu rừng trắng. Người ta đồn rằng ai lạc vào đó sẽ kiệt sức, nhưng rồi, kỳ lạ thay, lại tự hồi phục và tìm đường về nhà. Lũ trẻ con nghịch ngợm dám bước vào khu rừng sẽ bị một con sói biết nói đuổi và chạy thục mạng. Còn nếu một đứa trẻ mồ côi bị bỏ trước lối vào, thì sáng hôm sau, đứa bé sẽ biến mất. Cùng chỗ sẽ mọc lên một vòng hoa, thay cho một bia mộ không tên. Còn đứa trẻ, tuyệt nhiên không còn ai tìm thấy nữa. Những câu chuyện vừa bí ẩn, vừa đáng sợ khiến dân làng truyền tai nhau rằng trong khu rừng trắng có một ác ma trú ngụ. Họ chỉ mong mọi người tránh xa nơi này càng xa càng tốt. Thế nhưng, họ không biết rằng ác ma ấy cũng có một cái tên: Diabel. Cô là đại phù thủy của khu rừng. Sức mạnh quá lớn khiến người đời sợ hãi. Còn cô chỉ yên lặng nuôi nấng 4 đứa trẻ bị bỏ rơi, xem chúng như gia đình. Sylvie là chị cả, một phù thủy tập sự mạnh mẽ, có thể điều khiển muông thú. Người có thể khiến cả ác thú phải cúi đầu. Lucia là chị hai, giỏi biến hình. Dù là phù thủy nhưng lại say mê kiếm thuật hơn cả ma pháp. Asteria, cô em út trầm tính, đã học được ma thuật kết nối, một loại phép cực kỳ đặc biệt, cho phép cô gắn chặt mọi thứ lại với nhau. Không chỉ là đồ vật đâu, mà đôi khi còn là những thứ trừu tượng như linh hồn nữa. Rizet bằng tuổi với Asteria, nhưng sức mạnh của cô thì đáng sợ hơn hẳn. Cô bé sở hữu ma thuật có thể đánh thức linh hồn của người chết, kéo họ trở về từ cõi tịch lặng. 5 con người xa lạ, ghép lại thành một gia đình kỳ lạ nhưng đầy ấm áp. Họ sống dưới bóng cây trắng bạc, rèn luyện ma pháp, trải qua những ngày bình yên tưởng chừng như bất tận. Thế rồi, vào ngày định mệnh ấy, chán ngán với sự yên bình và nhàm chán, Asteria và Rizet lén đi sâu vào khu rừng. Ở đó, chúng tìm thấy một trái táo đỏ tuyệt đẹp, đẹp đến mức không thể nào cưỡng lại được. Trái táo này chắc chắn là ngon lắm, một giọng nói lạ thì thầm vào hai đôi tai nhỏ.
Ngây thơ, chúng đều tưởng đó là giọng của người bạn trước mặt mình. Sai lầm này rồi lại dẫn đến sai lầm khác. Chúng mang trái táo về tặng cho Diabel, đại phù thủy mà chúng yêu quý nhất. Chúng nào biết, trái táo ấy lại là trái tội lỗi do ác quỷ mang đến. Khi Diabel cắn vào nó, lời nguyền thức tỉnh. Gai nhọn chết chóc bừng nở, xuyên khắp khu rừng. Sylvie và Lucia ngã xuống, gào thét trong đau đớn và tuyệt vọng. Trong giây phút cuối, Diabel trao toàn bộ sức mạnh còn lại cho Asteria và Rizet. Các con phải sống, phải là hy vọng cuối cùng của khu rừng trắng. Khu rừng trắng, từng tinh khôi như tuyết, nay biến thành một hố đen ngập mùi tử khí. Không còn ai dám bước vào nơi này nữa. Quả tội lỗi, thứ trái cây do ác quỷ Azamina tạo ra. Bất kỳ ai nếm phải, linh hồn sẽ bị biến thành bảo vật tội lỗi. Lời nguyền ấy nuốt chửng Diabel, tấn công cả Sylvie, Lucia và suýt nữa đã nuốt được cả Asteria và Rizet nếu không có sức mạnh mà Diabel truyền lại. Sylvie và Lucia, linh hồn bị tách lìa khỏi thân xác, biến thành bảo vật tội lỗi. Còn cơ thể còn lại chỉ là con rối vô hồn, trở thành công cụ cho bè lũ ác quỷ. Asteria, dù bị lừa, vẫn là người mang tội lỗi lớn nhất. Chính sai lầm của cô đã khiến gia đình mình sụp đổ. Từ đó, ngày đêm cô rong ruổi trên những miền đất, tìm kiếm những bảo vật tội lỗi, tìm lại linh hồn của những người thân yêu. Và thế giới gọi cô bằng một cái tên: ác ma săn bảo vật tội lỗi.